Chào các bạn, mình là Chao đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn chiếc áo hàng limited mình có nha. Đây là chiếc áo của Decathlon Colorfy. Và hôm nay chúng ta cùng review về chiếc áo này nha. Chào các bạn quay trở lại với kênh của Vàng Hồng Lazada. Vừa rồi là một chút intro của review. Mình là Chao đây. Ngày hôm nay thì mình cũng sẽ giống kiểu Chao, mình sẽ review một chiếc áo về thời trang. Nhưng mà cái chiếc áo này thì nó thực ra thì nó không đến giá hàng chục triệu như là những cái áo hay son chiếc của Chao đâu. Cái áo này thì nó có ý nghĩa rất lớn với mình, như là cái áo kỷ niệm. Và vừa rồi thì mình và team mình có tham gia một cái giải đấu của cái Decathlon này. Một cái giải đấu thì thực ra cũng không phải giải đấu, nó chỉ là một cuộc thi vận động nho nhỏ thôi. Tức là bên Decathlon có một cuộc thi dành cho các staff, các nhân viên về tại vì Decathlon là một nhãn hàng chuyên về thể thao, và họ có một cái chiến dịch giúp các staff member của Decathlon là vận động thể thao. Tức là chúng ta sẽ có một cái phần thi về giữa các team về đi bộ này, chạy này, đi xe đạp này, nói chung là các bài thi về vận động. Và mình cũng có gọi là tham gia một chút cái team cuộc thi đấy, và mình có một cái phần thưởng là cái áo này. Nó coi như là một cái gọi là cái áo gọi là limited. Nói chung là các bạn mua ở ngoài chắc chắn không có cái áo này, chỉ có người tham gia cuộc thi thì này mới có. Chắc là mình nghĩ là chắc thì có khoảng 200 suất áo, 200 suất áo này thôi, cũng khá đặc biệt. Và cái chiếc áo này thì rất là tuyệt vời. Mình sẽ review cho anh em xem này nó có những cái gì. Cái này thì để góc này nó hơi khó nhìn. Rồi mình sẽ đổi góc máy một chút để cho anh em có thể nhìn tổng quan hơn về chiếc áo này. Chiếc áo hàng limited này. Cái này như kiểu bạn nào chơi đá bóng thì chúng ta biết đến chiếc áo limited đúng không? Tức là có những cái chiếc áo kiểu như là đá bóng của chung kết C1 ấy, họ chỉ in một lần và chỉ dùng một lần thôi. Nhưng mà chiếc áo này thì mình nghĩ rằng nó cũng tương tự như vậy. Hàng này thì là hàng không phải để bán, thì chúng ta sẽ không có tem các cái tem về chất liệu, về size như là những cái áo thành phẩm của Decathlon trên thị trường. Rồi, đầu tiên thì đây là cái chiếc áo cổ, chúng ta sẽ không có là cái kiểu cổ bẻ nhá, là chiếc áo cổ, áo phông cổ như này, cổ tròn, mình cứ tạm gọi là cổ tròn. Đây là mặt trước của nó này. Mặt trước của nó thì rất đơn giản thôi, chúng ta sẽ có một chiếc áo màu đen. Mình rất thích cái màu đen này. Cái màu đen này, cái áo này khi anh em mặc đi thể thao thì khi chúng ta ra mồ hôi ấy, nếu mặc áo trắng thì mình rất sợ áo trắng. Áo trắng thì chúng ta dùng ra nó bị ố. Còn các loại sáng màu thì khi ra mồ hôi hay nó dính cái vết bẩn thì rất là ấy. Cái màu đen này chơi môn thể thao thì cũng phù hợp, rất là đẹp. Và đặc biệt mình rất thích màu đen. Đó, đây là cái áo màu đen này mình rất là khoái. Rồi, về chất liệu thì mình không rõ lắm về chất liệu của cái áo này, mình không chuyên về ngành may. Nhưng mà cái chất liệu vải của nó thì có vẻ như là cotton pha một ít polyester cho anh ạ. Nó khá là mềm và nó hơi bóng bóng chút, nhưng mà rất là thoáng nhá, sờ rất là mát tay, không bị nóng, bị bức. Cái áo mình đang mặc này, áo này mặc còn nóng này, nó rất là mặc áo này rất là nóng. Cái áo này nó có chất liệu hơi trơn một chút, thì nó sẽ không thấm mồ hôi, mặc rất là thể thao luôn. Đó. Về họa tiết thì chúng ta sẽ có là duy nhất một cái họa tiết này thôi, và chúng ta có là hình con rồng. Đó, We Dragon. Theo mình hiểu như là cái team này như là team về rồng, như sao họ chia team về rồng rất thì phải, nên mình cũng không rõ lắm về hình logo con rồng này. Nhưng đại khái là chúng ta sẽ có một chú rồng nhỏ ở đây mặc chiếc áo cái bộ màu trắng của taekwondo. We Dragon, chúng ta là rồng, chắc là team rồng. Đó, mình roi không nhớ team mình roi team gì nữa, đại khái mình support cho team đấy thôi. Đó, ok. Rồi, mặt hông này thì cái tay áo thì nó cũng khá là ngắn thôi, tay áo ngắn, cổ tròn, không có chất liệu gì, có được một đường may thêm ở đây. Rồi, và áo này thì không có số, như áo limited sẽ không có số size L hay gì, không có thông số gì cả. Nhưng mà theo mình biết thì áo này, chiếc áo này là size L.
size N dành cho size M dành cho nam nhé, size M dành cho nam. Đây là áo dành cho nam, size M. Đó, rồi. Mặt đằng sau thì là cái điểm rất là thích luôn. Chúng ta sẽ có một cái nhãn của Decathlon rất đẹp, rất hợp với cái tông màu đen này. Có lẽ mình nghĩ tại sao Decathlon chọn cái áo màu đen, tại vì logo của họ màu sáng màu trắng như này, thì khi mà chọn một cái áo phông đen thì nó sẽ làm nổi cái thương hiệu của Decathlon lên, nhìn rất là đẹp luôn, nhìn rất giống cái thương hiệu của Pháp. Thì anh em là trước xem cái giải Fun 98 ấy, thì mình cái Decathlon này họ rất nhiều nhá. Đó, rồi chúng ta sẽ có một cái logo của Decathlon. Đó, tiếp theo chúng ta sẽ có một cái slogan Color Wi-Fi, màu sắc và chúng ta chiến đấu. Đó, và các cái chữ này thì mỗi chữ thì nó sẽ là một màu nhá, màu blue, màu cam, màu green, lại màu vàng này, màu hồng này. Chữ W này thì lấy luôn tông của Decathlon. Đó, F này, Y màu nâu này, màu nhạt hơn này, nhìn màu sắc rất đẹp, họ phối rất thể thao luôn. Và chúng ta sẽ có một cái icon là người chạy. Đó, cuộc thi người chạy mà. Thế rồi, chiếc áo nhưng mà mình rất thích cái slogan này, làm rất là màu sắc rất đẹp, mặc rất là thể thao luôn. Đó, màu sắc màu rất là sáng. Phía trước thì chúng ta thế này thôi, đơn giản. Hàng limited đấy, không có giá, không có số. Đó, cái này thì chỉ có như khoảng 200 suất thì sao, 200-300 suất mình không rõ lắm, mình tặng mình không hỏi kỹ là cái này như nào. Rồi bây giờ mình sẽ mặc thử cho anh em xem cái áo này thì mặc lên như nào nhé. Đó, mình cao khoảng 1m7, nặng khoảng 65 kg, mà chiếc áo size M dành cho nam, để xem thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ mặc thử chiếc áo Decathlon này nhá, hàng limited nhá. Rồi cho anh em xem, chiếc áo hết sức đặc biệt luôn, mặc sướng lắm ý. Mình nhắc lại chiều cao của mình thì mình cao khoảng 1m7 và nặng 65 kg, nên khi mặc chiếc áo này cảm giác khá là vừa. Thứ nhất là cái cảm giác cái vai của mình ở đây thì mình không thấy vai, rất là vừa khít với vai mình luôn. Đó, vai đến cái giữa tầm vai này rất là vừa, cổ thì mặc rất là vừa luôn, không bị chật quá. Và cảm giác mình mặc thì nó tôn áo lên khá là nhiều. Mặc dù body của mình là bụng một múi đấy, nhưng mà mặc nó vẫn tôn dáng lên rất là đẹp. Đây là mặt phía trước này, chúng ta sẽ có logo hình con rồng We Dragon, chúng ta là team rồng. Đó, mình sẽ quay cho anh em xem phía sau. Phía sau thì nó sẽ rất đẹp với cái logo đấy, Wi-Fi color đấy, color Wi-Fi. Đó, chúng ta chiến đấu. Đó, và có cái dòng slogan rất đẹp, rất sport luôn. Đó, phần vai trước này, nách anh em xem này, nách vận động rất là sướng luôn. Đó, bên vai phải này không khác gì. Đó, hình nghiêng này. Đó, mình thì không chuyên về review quần áo đâu, nhưng mà đây là một chiếc áo rất đặc biệt, không ai có. Khẳng định luôn các bạn là chỉ có 200 chiếc áo như này thôi. Các team tham dự cái cuộc thi về vận động như vậy là sẽ được mỗi bạn sẽ được tặng như này. Đó, đó, mình mặc được khoảng một lúc rồi. Mặc dù trời hôm nay thì thời tiết khá là nóng, nhưng mà mặc mình cảm giác vẫn rất là thoáng mát, không bị nực nhẹ, mà rất là sướng luôn. Đấy. Ở đây nó có một cái chi tiết này mình không rõ lắm về cái gì, có một cái tờ giấy đây chắc là có về cái gì nhưng mà người ta bóc rồi. Đó, đến tay mình chỉ có thế này thôi, mặc rất là sướng, cảm giác rất là thích luôn. Chào các bạn, mình là Trao đây. Đây là cái chiếc áo rất là đặc biệt của Decathlon, chiếc áo hàng limited, chỉ có 200 người mới có, rất là thích luôn. Chiếc áo này mình bảo đảm là không có video làm trên YouTube luôn, và chỉ có kênh của áo Lazada mới có. Các bạn nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh của Trao các video tiếp theo, và xem các video tiếp theo của Trao nhé. Chào các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.